Phi Nhung, Mạnh Quỳnh là cặp đôi vàng của làng nhạc trữ tình Việt Nam. Cặp đôi đã ghi dấu ấn đậm trong lòng khán giả qua nhiều thế hệ bằng những bản song ca đi cùng thời gian. Không chỉ là người tình âm nhạc của nhau, Phi Nhung và Mạnh Quỳnh còn là hai người bạn tri kỷ ngoài đời. Bởi vậy, khi Phi Nhung ra đi mãi mãi, Mạnh Quỳnh cũng là một trong những người đau lòng nhất. Mới đây, trên trang cá nhân, Mạnh Quỳnh đã đăng tải bức ảnh được chụp vào lần cuối cùng anh gặp Phi Nhung tại thành phố Hồ Chí Minh. Nam ca sĩ xúc động tâm sự: "Ngủ ngon nha Nhung, đừng phiền lụy thêm trên cõi đời này nữa. Nợ kiếp nhân sinh Nhung đã trả xong rồi. Hãy về sum họp cùng mẹ và những người thân yêu của Nhung nơi cõi vĩnh hằng. Xin lỗi Nhung, Quỳnh đã không còn nước mắt để khóc tiễn Nhung đi."